mình. Nhưng ngày hôm nay các bạn có thể thấy mình đang đứng tại một cái khách sạn Vinpearl ở Đà Nẵng. Mình cũng mới vừa về Đà Nẵng thôi, cách đây tầm 20 phút gì đấy. Tuy nhiên thì mình vẫn chưa được nhận phòng là bởi vì mình đang chờ một photo. Ok, thì trong lúc đó mình sẽ quay cho các bạn xem phong cảnh đây như thế nào nhé. Nào các bạn hãy cùng đi theo chân mình. Đi theo mình. Này, anh nghe thấy gì chưa? Ở đây là một cái khách sạn ở Vinpearl. Mặc dù nó là Vinpearl, tuy nhiên thì nó không... Đi trước sắc nữa. Đây, anh em thấy cái này rất là nguy hiểm nhé. Em nhìn kỹ này. Rất là nguy hiểm luôn. Cái gì đấy? Đồ nguy hiểm nhất. Ai mà ngậm vào một phát là anh em chết nhá. Đây. À, sợ chưa? Nguy hiểm lắm ấy anh em ạ. Cùng đi theo mình. Khá là đẹp luôn. Bây giờ mình sẽ đi vô trong kia để cho các bạn cùng ngắm nhé. Bây giờ mình sẽ ở gần chỗ này thì mình thấy là có một cái cửa hàng bánh hay là bánh trái gì đấy. Đây là cửa hàng bánh này các bạn. Wow, bánh này rất là đẹp luôn. Còn đây là về nước uống. Lần bia 80.000 anh em ạ. What? Một lon bia 80.000 một can. Còn đây, các bạn ơi, các bạn có nhìn thấy cái này đẹp không? Đây chính là bảng giá nước uống đấy. Ở đây thì mình thấy có một cái chỗ để massage, rồi chỗ đọc truyện gì đấy. Ok, mình nghĩ là ở đây đủ để làm cho mình có thể check in sống ảo được đúng không? Đứng đây để xem là mọi người có thấy nào nhé. Rồi, cầm máy quay đi cho người ta còn lấy nữa. Đấy là chị mình nha. Anh em ơi, cho anh em biết điều này. Để rất nhiều đồ ăn mình sẽ thử liếm. Anh em. Gần chỗ kia tí nữa mình sẽ lên. Và bây giờ thì mình đang phải ở đây để chờ đợi. Ủa? À, đây bố mẹ mình ở đây này. Yeah, các bạn ơi, mình đã đến nơi rồi. Đi. Các bạn ơi. Đó, tàu. Mình muốn ở đây mình xem mất các bạn ơi. Wow. Cái gì? Cái gì đây trời các bạn? Giật cả mình. Đi đâu nhau à? Đang quay clip đó. Tí nữa thì mình sẽ review cho các bạn căn phòng ở đây ha. Thì ngoài ra thì đối với xe buýt đi trước á, đi khởi hành thì mình sẽ không có đăng ký tiện ích, nhưng mà đối với chuyến xe buýt mà lúc mà phải chiều về nha, mình sẽ có mặt tại Đây kiếm mình với. Và em mình biết rằng và em bé là đứng đây nè các bạn.
mình đó. Đó mình có mua một cái căn hộ ở Vinpearl Contours này rồi. Nhìn mắt cua nhé. Quay không. Bây giờ thì mình sẽ quay nốt cái chú này nói gì để bọn mình nhanh nhanh chân để lên trên phòng nha. Sao trâu nhiều thế? Ok. Cho mình quay. Gì? Anh em ơi, quay mình mới nhìn thấy một thứ bí mật hay cực. Gì? Mình mới thấy luôn. Ra chú đo nhà đồ. Chú đo ở đây mẹ cầm hộ con. À thôi bố cầm đi.